Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng lazada. Và hôm nay thì mình sẽ thử thay cái bóng đèn của cái xe máy này. Ở đây mình có một con Super phiên bản 2009. Cái dòng xe này thì đã dừng sản xuất rồi, mà hiện nay nó đang bị mất pha. Mình thử cho bạn xem nhé. Không để được. Bây giờ sẽ đặt lỗ này. Đấy, như vậy nó sẽ mất cái đèn pha đấy. Còn này chắc là cháy rồi, nhưng mà chúng ta sẽ thử thay cái đèn pha thằng này như thế nào nhé. Rồi, đây là đầu tiên thay thử đèn pha luôn. Biết tháo không nào. Rồi, tháo được hai con đốc ở bên này, dưới này. Rồi, bung được cái mặt đèn ra rồi. Khoái nhất là tháo ở kia hai cái mặt này, không hay bị gì các thứ anh ạ. Tốt đấy, tháo cái gì nhỉ? Chữ tháo này. Cái đen cái dây điện nó vào trong máy đây, nhiều dây lắm, bao nhiêu chỗ này. Đây là công tắc của công tắc điện này, đây sẽ nối này. Còn để tháo thì đơn giản thôi, em rút này ra. Đó, nó có ba cái chỗ ở đây. Tiếp theo mình sẽ nhổ cái mặt này lên này, nó có cái đệm cao su đây. Đó, cái đệm cao su tốt ở đây. Rồi, đây đèn tháo đây, mình sẽ gạt cái này lên này, ấn xuống này, nó có cái gờ này, ấn xuống này, ấn sang này. Đấy, mở cái chốt này, mình tháo được cái bóng điện. Bóng này thì cháy rồi, đèn thui rồi. Cái bóng này cháy thì bình thường thì chúng ta sẽ thay thôi, nó đứt mất cả cái dây máy sò đấy rồi. Nhưng mà trong số trường hợp mà chúng ta thay xong thì
sẽ bị cháy tiếp. Thì có thể là do cái phần con IC sạc ở trong cái phần ắc quy ấy, nó bị vấn đề, hoặc là cái phần dây điện của cái máy này có bị ải, dẫn đến là nó cái dây mát nó đứt chẳng hạn, dẫn đến IC sạc, có thể IC sạc chết này, và cái dây mát nó bị đứt thì nó không xả được cái dòng điện, dẫn đến là bóng nó sẽ cháy liên tục. Cái này chúng ta sẽ phải thử nhá. Ok rồi, chúng ta sẽ bung từ cái IC sạc kiểm tra tình trạng con đèn này nhá. Đây, mình tháo bung hết rồi. Điện các thứ này. Rồi đây chính là cái con sạc của xe, con rim. Đây mình có một con sạc chết này, một con sạc sống này. Thì cái con sạc này nó chính là cái con mà giúp mà cái điện từ máy nó sẽ đi qua con này, và cái điện này nó sẽ vào ắc quy và đến các hệ thống đèn như là đèn pha này, đèn hậu, đèn xi nhan. Và cái khi mà cái con sạc này chết thì thường nó sẽ làm hai bệnh. Thứ nhất nó làm sẽ chết hệ thống đèn đi lên ở đây, hoặc là chết cái con ắc quy này, hoặc là trong một số cái trường hợp mà nó để nó là con này nó có tác dụng là ổn áp cho cả cái dòng điện nữa. Tức là cái dòng điện ra thì nó sẽ rơi vào mức là 15V quay đầu, hoặc độ chuẩn thì nó sẽ là 14.8V, hoặc là nếu mà con sạc chết thì nó sẽ đẩy dòng lên có thể là 15 đến 20V. Và nếu mà từ 20V thì chắc chắn là cái bóng đèn của chúng ta nó chỉ có 12V thôi, nó sẽ chết, hoặc là có thể đánh chết cả cái ắc quy này. Ắc quy này nó cũng chỉ chịu được 15V thôi. Và thường một số trường hợp là, nhưng mà nó xảy ra 3 trường hợp. Thứ nhất là con sạc chết, nó sẽ dẫn đến làm chết đèn nhưng mà không chết ắc quy. Một trường hợp nữa là sẽ chết ắc quy nhưng mà không chết đèn. Và có trường hợp nữa là nó chết cả ắc quy cả đèn. Và trường hợp mà nó không chết đèn ắc quy thì con này sống. Đó. Đây mình có một con chết này. Đó. Con này là của, cái này là của zin này, cái Mitsubishi zin đi theo xe Dream này. Còn cái sạc này không biết ở đâu này, để bên trong của nó này. Còn cách kiểm tra thì hết sức đơn giản thôi. Anh em chỉ cần đề máy lên này, chúng ta sẽ cắm dùng đồng hồ voltampere đây, chúng ta đo bằng cái dây vàng thôi. Đây nó có cái dây vàng này, cụm này nó có 4 dây mà, dây đỏ, dây trắng, dây xanh lá cây và dây vàng. Em chỉ cần một đầu dương, anh em cắm cái dây vàng này. Đó. Và một đầu âm này, chúng ta để sang đo DC nhé. Cái này bấm xuống là AC này, bấm lên là DC. Chúng ta để nhấc 200V hoặc là 20V cũng được. Đây bên này 20V hoặc 200V. Một cái đầu đen này chúng ta sẽ tiếp vào mát, kẹp vào mát, phần vỏ nó sẽ chạm mát. Rồi chúng ta đề hoặc là chúng ta chỉnh cái guarantee ở đây. Đây, chỉnh cái này, cái guarantee này có mức để máy chạy nổ đều, chỉ thấp thôi. Nếu mà chỉnh to quá thì nó nổ khỏe, rồi đến là cái dòng này nó xả rất là cao. Cái này thì nó đang hỏng đề, sẽ phải đạp nổ. Chúng ta đo thử xem là bao nhiêu điện. Ra cái đo này là không chuẩn lắm. Chuẩn chúng ta đo, chúng ta sẽ phải là chỉnh guarantee cao một chút để cho máy nó tự nổ. Còn đạp này thì nhiều khi nó nhảy lên dùng không chuẩn.
Nhưng mà mình test qua sơ bộ thì thấy cái này là ok, còn sạc này không chết. Để chúng ta sẽ lắp bóng mới vào thôi. Nếu mà anh em đo cái kia mà nó nhảy lên quá 20V, từ 15 vượt nhảy 15V thì chứng tỏ là con này có vấn đề nhé, là chúng ta sẽ phải thay cả bóng cả con này. Rồi, đây là bóng mới này. Ostram, đây cái bóng chết này. Đen thui, cháy hết chân tóc rồi. Sẽ bóng mới này. Cái gờ này có 3 cái khía này, to nhất sẽ vào đây, còn cái khía nhỏ nó sẽ vào đây. Đó, mình đặt thì chỉ cần kéo này xuống này. Đó, nó sẽ chắc luôn. Nó sẽ bịt cái sủ đen rồi. Đó. Xong. Lắp vào đây. Lắp vào thì mình úp cái này đây, cái này vào trước, cái này vào trước này. Đó. Đó, bắt đầu. Rồi bây giờ thử nha anh em. Rồi đấy, ok rồi. Rồi như vậy ngày hôm nay chúng ta đã thay thành công đèn pha cho chiếc xe máy này. Cách thay thì cũng đơn giản thôi, chúng ta chỉ cần tháo được cái mặt này, tay bóng, kiểm tra cái vật IC, sạc như thế nào. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip và được thấy video hay, mình nhé. Like sau để chờ đón các video tiếp theo. Xin chào các bạn.